Biệt giam học sinh lớp 10, hệ thống tư pháp Việt Nam có thể hủy hoại thiếu niên ra sao? Việt Nam sẽ ban hành luật tư pháp cho người chưa thành niên vào cuối năm 2024. Bộ luật này sẽ hạn chế thiếu niên phạm tội nhận hình phạt tù giam. Những năm qua, Việt Nam đã xử lý thiếu niên phạm tội ra sao và để lại hậu quả lớn như thế nào? Câu chuyện mà bạn nghe sau đây hoàn toàn có thật của một học sinh lớp 10 bị công an và viện kiểm sát tại tỉnh Cà Mau hủy hoại toàn bộ tương lai. Nhật bây giờ 16 tuổi, ngồi co ro trong căn buồng giam tăm tối. Trên người em chỉ mặc đúng một chiếc quần lót để chống chọi với cơn nóng thoát ra từ 4 bức tường và sự ẩm thấp bốc lên từ sàn nhà. Em bị giam chung với 3 người khác. Phòng chỉ có đủ 4 người nằm sát với nhau. Cứ chở mình là đụng trúng người kia. Nhật nói. Trong phòng giam có 2 bệ xi măng hình chữ nhật được xây sát vào hai bên vách tường. 2 người sẽ nằm trên bệ, còn 2 người kia thì nằm dưới đất. Trước mặt họ là cửa buồng giam với một khe đưa thức ăn từ bên ngoài vào. Bên trái cửa là chỗ đi vệ sinh, bên phải là chỗ để tắm. Đây chính là nơi biệt giam của công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau. Nhật rất sợ, đêm nào em cũng khóc. Em không hiểu vì sao tự dưng mình lại bị bắt vào đây, không biết gia đình như thế nào. Một điều nữa là Nhật cũng không biết là cuộc sống của em và gia đình sẽ bị hủy hoại từ lần giam giữ này. Mọi chuyện bắt đầu vào mùa hè năm 2015. Tối ngày 2 tháng 6 năm 2015, quán bánh xèo 797 ở phường 8, thành phố Cà Mau có thêm một nhân viên phục vụ bàn mới. Người đó là Nhật. Em đang đi làm thêm cùng mẹ trước khi bước vào năm học lớp 10. Cũng vào tối hôm ấy, Khang, 20 tuổi và Ca, 19 tuổi đến thăm Nhật tại quán bánh xèo. Sau một lúc cả ba ngồi nói chuyện và ăn uống với nhau, thì từ bên ngoài bước vào là công an xã Lý Văn Lâm, đi cùng một người tên Nhẫn. Lúc này, Nhẫn chỉ tay vào 3 người, Nhật, Khang và Ca, khẳng định đây là 3 người đã chặn đường, đánh đập anh để cướp điện thoại trên một cây cầu cách đó không xa. Nhẫn khẳng định người đâm anh để cướp điện thoại mặc áo màu đỏ. Và cũng đúng hôm ấy, Nhật cũng mặc một chiếc áo đỏ. Nhật, Khang và Ca bị đưa về trụ sở công an xã nhưng được thả ngay trong đêm. Tuy nhiên, mọi phiền phức mới chỉ bắt đầu. Để xảy ra cướp giật là trách nhiệm lớn đối với công an cơ sở. Do vậy, trong những vụ việc như thế này, công an phải tìm bắt thủ phạm cho bằng được. Ca bị đưa vào một con hẻm nhỏ. Cậu bị đánh đến khi ho ra máu và buộc phải nhận tội. Sau đó, Khang cũng bị bắt lên đồn công an. Lúc đầu, em không nhận tội vì mình đâu có làm mà phải nhận, Khang nói. Nhưng mọi việc không đơn giản như thế. Sự vô tội của Khang phụ thuộc vào cảm nhận của công an nhiều hơn là sự thật. Sau khi Ca nhận tội, công an sử dụng phương pháp đối chất để buộc tội Khang. Ca được đưa đến chỗ Khang để khẳng định rằng Khang và Ca đã cùng nhau đi cướp. Lúc đó là em hết biết gì rồi. Thằng bạn ngồi nhậu chung với mình chỉ mặt mình là đã đi cướp chung với nó. Công an đánh em vào đầu bằng tay không. Sợ quá nên em nhận tội, Khang nói. Em chỉ nhận tội là có tham gia đánh chứ không ăn cướp, vì nghĩ tội đánh người thì sẽ nhẹ hơn. Sau đó họ hỏi theo kiểu lúc giờ đó đến đó đúng không, kiểu mồi cho mình trả lời. Em cũng trả lời cho xong rồi ký vào biên bản, Khang nói. Do kịch bản đối chất này rất hiệu quả nên công an đã áp dụng đối với Nhật với lời lẽ đầy hứa hẹn. Mày nhận tội đi, tội này không lớn đâu, nhận xong rồi tao thả mày về. Nhật kể lại cách công an thuyết phục em nhận tội. Tin vào lời của công an, Nhật cũng nhận tội. Nhưng do em chỉ mới 16 tuổi nên lời nhận tội cần phải có sự xác nhận của ba mẹ. Ngày hôm sau, công an cho ba mẹ vào gặp Nhật. Trên bàn làm việc, công an đã chuẩn bị sẵn một tờ giấy mà Nhật khai nhận tội. Ba mẹ của Nhật chỉ cần ký vào chứ không được chứng kiến toàn bộ việc lấy cung. May mắn là Nhật đã kêu oan ngay khi gặp mẹ. Linh tính của người mẹ mách bảo rằng Nhật vô tội. Bị từ chối ký xác nhận,
công an đã lập tức bắt Nhật trở lại buồng giam. Từ đây, ở trong trại giam, mọi thứ bắt đầu khó khăn hơn đối với Nhật. Ở ngoài buồng giam, ba mẹ Nhật bắt đầu quay cuồng với mánh khóe hiểm ác của điều tra viên và kiểm sát viên. Vào lúc Nhật bị bắt tạm giam, ba mẹ Nhật vẫn không tin rằng con của họ vô tội. Như bao người khác, họ vẫn nghĩ rằng phải có tội thì công an mới bắt người. Cho đến khi chính họ nghe con của mình khẳng định vô tội, mẹ Nhật phụ việc ở quán bánh xèo, còn ba Nhật thì làm bảo vệ. Họ là những người không hề biết gì về pháp luật. Thời gian đầu khi Nhật cứu oan, ba mẹ Nhật vẫn tin và nhờ công an tìm cách cứu con mình. Công an đã giới thiệu cho ba mẹ Nhật một luật sư tại địa phương. Vị luật sư này sau đó đã tìm mọi cách để thuyết phục Nhật nhận tội, trong khi em kiên quyết cho rằng mình bị oan. Hết công an, đến lượt kiểm sát viên đòi ba mẹ Nhật phải đi bồi thường cho nạn nhân để Nhật có thể được giảm án. Ba mẹ Nhật thuật lại rằng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau nói với họ rằng bồi thường đi rồi sẽ thả Nhật ra. Xin lỗi và bồi thường cho bị hại là hai cách phổ biến mà kiểm sát viên dùng để chứng minh việc thừa nhận tội lỗi của nghi phạm. Trong trại giam, Nhật bị bắt đi hỏi cung vào ban đêm và bị ép phải nhận tội dưới nhiều hình thức khác nhau. Trong một lần đi cung vào khoảng 8 đến 9 giờ tối, em được ông Lộng, tức là ông Trần Thanh Lộng, thủ trưởng cơ quan điều tra huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau vào lúc đó, yêu cầu gọi điện thoại về nhà và nói lời nhận tội với gia đình. Em gọi về nhà rồi nói: "Cha ơi, con có tội, cha đừng làm lớn chuyện." Nhật kể. Đoạn nói chuyện này được cơ quan điều tra sử dụng như một bằng chứng cho thấy Nhật đã nhận tội. Ca cũng được điều tra viên hướng dẫn viết thư nhận tội gửi về nhà. Trong thư có đoạn: "Cha mẹ ơi, bữa đó vào con bị đánh ho ra máu luôn. Nhưng con nghĩ đó là bài học của con vì không nghe lời cha mẹ dạy. Nhưng con đã làm sai rồi, phải chịu thôi. Thương cha mẹ nhiều với chế 2 nữa." Những lời nhận tội này sau đó đã được kiểm sát viên đưa ra tòa như bằng chứng nhận tội. Nhật bị biệt giam trong 6 tháng cho đến phiên tòa xét xử sơ thẩm đầu tiên. Công an chỉ cho phép em nhận đồ ăn từ gia đình, chứ không được phép gặp mặt, với lý do đang trong quá trình điều tra. Nhật chỉ mới 16 tuổi, nhỏ nhất trong 3 bị can, và tất cả bằng chứng mà công an và viện kiểm sát có được chỉ là lời khai của bị hại và lời nhận tội của các bị can mà không có bất kỳ bằng chứng nào. Tuy nhiên, Viện Kiểm sát đã cố gắng ép khung hình phạt cao nhất dành cho Nhật từ 7 đến 15 năm tù giam, là hình phạt dành cho tội phạm rất nghiêm trọng. Trong phiên tòa sơ thẩm lần đầu, Nhật đã không nhận tội, cho nên tòa án đã trả hồ sơ để điều tra bổ sung. Đến phiên tòa sơ thẩm lần thứ hai, cả ba người Nhật, Khang và Ca đều kêu oan với tòa án rằng do bị công an đánh đập, đe dọa nên phải nhận tội. Bản cáo trạng tháng 2 năm 2016 buộc tội cả ba người đã không dựa trên bằng chứng mà chủ yếu dựa trên lời khai của người bị hại. Đồng thời, các bằng chứng ngoại phạm của cả ba bị cáo đã bị bỏ qua một cách dễ dàng. Cáo trạng viết: khi chạy đến dốc cầu, Nhật nhìn thấy anh Lâm Chí Nhẫn đang dừng xe để nghe điện thoại di động trên cầu. Lúc này, xe của Khang và Kha cũng vừa đến. Nhật liền ra hiệu cho Khang và Ca biết. Đây chỉ là lời khai chủ quan của người bị hại. Cơ quan điều tra không có bằng chứng xác minh Nhẫn đã nghe điện thoại trên cầu vào tối ngày hôm đó. Tuy cơ quan điều tra đã yêu cầu trung tâm viễn thông xác minh cuộc gọi đó, nhưng vì đã quá 6 tháng nên dữ liệu đã bị xóa. Một đoạn khác ghi: Nhật điều khiển xe chạy qua cầu, dừng xe ở ven đường, nhặt được một khúc gỗ dạng đố vuông có một cạnh tròn, dài khoảng 50 đến 60 cm, rồi quay xe chạy lên cầu, dùng thanh gỗ đánh mạnh vào đầu anh Nhẫn nhiều lần, làm vỡ nón bảo hiểm của anh Nhẫn. Nhật ở lại, tiếp tục mở cốp xe, lấy ra một cây kéo bằng kim loại bị gãy phần mũi, đâm vào vai anh Nhẫn, gây thương tích, rồi lấy chiếc điện thoại di động Asus Zenfone 5 của Nhẫn lên xe chạy đi. Đây cũng là lời khai chủ quan của người bị hại. Khúc gỗ, cây kéo và mảnh vỡ của nón bảo hiểm đều không được tìm thấy ở hiện trường và cũng không có nhân chứng nào nhìn thấy vụ việc. Mặt khác, báo cáo điều tra bổ sung của cơ quan điều tra lại không chứng minh được anh Nhẫn bị vật kim loại đâm vào vai. Cáo trạng còn khẳng định Nhật đã bán chiếc điện thoại của Nhẫn sau khi cướp được cho một người không quen biết để lấy 200.000 đồng. Trong khi vụ án này đã trở nên nổi tiếng khắp tỉnh Cà Mau, nhưng người mua chiếc điện thoại này vẫn không đến trình báo. Chủ quán 797 nơi Nhật làm việc đã ra tòa làm chứng là đêm hôm đó Nhật không rời khỏi quán.
Em vừa chạy bàn, vừa nhậu với 2 người bạn. Chứng cứ ngoại phạm này bị cơ quan điều tra bỏ qua. Phải đến sau phiên tòa lần thứ 3, khi tòa án tiếp tục tuyên trả hồ sơ để điều tra lại và yêu cầu cho Khang, Nhật và Ca được tại ngoại, Viện Kiểm sát mới bắt đầu chấp nhận sai lầm của mình. Đến giữa tháng 8 năm 2016, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cái Nước quyết định đình chỉ vụ án do không đủ chứng cứ buộc tội. Cả 3 người được trả tự do sau 386 ngày bị giam. Cả 3 phải trải qua thêm 2 phiên tòa dân sự nữa để đòi nhà nước phải bồi thường vì gây ra oan sai. Cuối cùng, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cái Nước đã phải tổ chức xin lỗi công khai và chấp nhận bồi thường hơn 500 triệu đồng cho Khang, Nhật và Ca cho hơn 12 tháng bị tạm giam, trong đó Nhật phải chịu 6 tháng biệt giam. Tuy nhiên, nỗi đau khổ của việc bị hàm oan đến đây vẫn chưa thể chấm dứt. Nhờ sự kiên trì của ba mẹ Nhật và sự trợ giúp của luật sư từ thành phố Hồ Chí Minh, cả 3 người Nhật, Khang và Ca đã được minh oan. Tuy nhiên, vụ án oan của Nhật khiến công an xã Lý Văn Lâm, những người đầu tiên xử lý vụ án này, rất khó chịu. Công an xã đã tìm mọi cách gây khó khăn cho gia đình Nhật như một sự trả thù. Khoảng 2 tuần sau khi Nhật được về nhà, công an xã Lý Văn Lâm bắt đầu sách nhiễu gia đình em. Một buổi tối và lúc nửa đêm hôm đó, công an xã Lý Văn Lâm vào khám xét nhà của gia đình. Cả một dãy nhà trọ nhưng công an chỉ đòi xét mỗi nhà của mình. Không có bất kỳ giấy tờ khám xét nào cả. Họ xét xong thì giữ giấy chứng minh nhân dân của thằng Nhật. Mẹ của Nhật kể, lúc đó bà rất hoang mang vì sợ Nhật bị bắt thêm lần nữa. Những ngày tiếp theo, công an xã hễ thấy Nhật ở đâu là hỏi giấy tờ ở đó. Họ bắt chủ nhà trọ phải đuổi gia đình em, không cho ở xã Lý Văn Lâm nữa. Mẹ Nhật kể, sợ Nhật bị đánh, sợ bị bỏ thuốc phiện vào trong áo, lại bắt thêm lần nữa. Một lần bị bắt oan đã thấy con mình khổ lắm rồi, lần nữa là chết trong trại giam luôn. Thêm vào đó, cuộc sống của Nhật ở Cà Mau không còn bình thường nữa. Vụ án oan của em đã trở nên quá nổi tiếng. Ngay khi em bị bắt, công an xã đã phát thanh tội trạng của Nhật trên loa phóng thanh trong suốt thời gian Nhật bị giam giữ. Lần bị bắt đó thay đổi nhiều thứ lắm. Em mặc cảm khi người ta nhìn mình. Em cũng ít tiếp xúc với người lạ, ít nói chuyện. Nhật nói về khoảng thời gian em được trở về nhà. Nó để lại dấu tích trong cuộc đời mình. Bây giờ thì một số người ta vẫn còn kỳ thị. Họ nói, mày mà không được thả ra tao cũng không nghĩ mày vô tội đâu. Bạn bè thì có nhiều người hiểu, nhiều người cũng không hiểu. Vì không chịu nổi sự sách nhiễu vô cớ của công an, ba mẹ Nhật đã chuyển trường cho Nhật từ Cà Mau lên học một trường tư thục ở thành phố Cần Thơ. Nhưng mọi chuyện cũng không suôn sẻ. Học đến khoảng tháng thứ 4 ở Cần Thơ thì đi đến đâu cũng bị dị nghị là từng ở tù. Lớp học hơn 30 đứa thì chỉ có 1-2 đứa là chơi với em thôi. Nhật kể về thời gian học ở Cần Thơ. Có nhiều đứa hay kiếm chuyện. Một hôm em đang ngồi ăn mì ở căng tin thì tụi nó đến giật ghế rồi đánh em. Cũng vào đêm đó, 5-6 bạn học đã lôi Nhật từ phòng ký túc xá để đánh hội đồng. Một lúc sau, giám thị đến can thiệp và đưa Nhật đi bệnh viện. Đến đây, ba mẹ quyết định cho Nhật nghỉ học. Em trở về Cà Mau một thời gian ngắn. Lúc này, gia đình Nhật đã tiêu hết số tiền tiết kiệm và còn phải vay nợ để trang trải cho hơn 1 năm trời Nhật phải ngồi tù oan. Một thời gian sau, mẹ và Nhật phải lên Bình Dương thuê một căn nhà trọ và hàng ngày cả hai mẹ con đi làm trong nhà máy. Buổi tối Nhật đi học ở trung tâm giáo dục thường xuyên. Sau 1 năm ngồi tù oan, tương lai của Nhật và cuộc sống của gia đình em đã bị hệ thống tư pháp Việt Nam hủy hoại. Năm 2021, Việt Nam có hơn 5.000 người vị thành niên bị khởi tố hình sự. Hơn 63% số thiếu niên đã bị tòa tuyên án tù giam. Khi hỏi Nhật về những người em đã gặp trong trại giam mà em nghĩ rằng họ bị oan hay bị đối xử bất công như không có luật sư, bị ép nhận tội hay bị đánh đập, Nhật nói, có nhiều người như vậy trong trại giam.